Chào tất cả các bạn nha. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn mình, cả nhà mình một bài mưa đêm tỉnh nhỏ theo điệu bolero hoặc là rumba cũng được. Thì đánh được cái bài này thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn theo tông đôi thứ. Rồi, bắt đầu chúng ta sẽ vào chủ đề chi tiết bài này luôn nha. Đôi thứ, tông chủ đôi thứ thì học âm của nó là như thế này. Đôi thứ này ở ba ngang đầu cũng là đôi thứ, ở trong đây ngang số 5, ngang 5 cũng là đôi thứ, học âm 3D chặn lại. Đây là bậc 1, thì bậc 4 là son thứ, ngang 3 chặn vô, và bậc 5 là la 7, la 7 ở 3 ngang đầu đây, thì ở trong đây cũng là la 7, hoặc la trưởng. Rồi tiếp theo là bậc 6 của nó là si giáng trưởng, ở ngoài đây cũng có 3, học âm của nó là si giáng trưởng đây. Ban đầu đây, ở trong đây cũng có si giáng trưởng, nó nằm ở ngăn số 6, nằm ngăn số 6 nha các bạn. Rồi tiếp theo là đô trưởng, đô trưởng đây, ngăn 3 chặn vô, hoặc là mình bấm đô trưởng đây. Rồi còn một hộp âm nữa là pha trưởng. Rồi ở đây chúng có cũng có pha trưởng này các bạn, đây pha trưởng đây thứ các bạn bấm lên đây là pha trưởng. Tiếp tục lại chúng ta đô trưởng đây cũng có nè, pha trưởng đây cũng có nè, tất cả học âm đều có hết nên mình sử dụng cái nào cũng được. Bây giờ bắt đầu vô intro trước nha. Sẽ có 7 ô, 7 ô nhịp như thế này. Và khi ô thứ 8 là chúng ta bắt đầu hát. Rồi chúng ta vô phân nhịp nha các bạn nha. Đi nốt là phân nhịp cho các bạn coi này, chi tiết nè. Ô thứ nhất là đôi thứ. Bum tum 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 là 2. Bum tum tum tum. Bum tum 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 chắc là đôi mi là qua ô nhịp thứ 2 đó. Mi qua đô trưởng. Và ô nhịp thứ hai, tum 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 là đôi mi, chúng ta vuốt lên từ nó rơi, nó rơi vuốt lên đến mi, mi bấm vào đôi trưởng chúng ta bấm tắt ha, mi mi đôi, mi mi đôi mi là vào ô nhịp thứ ba, này làm lại nha. Thứ ba tiếp tục là đại xuống lắm vô la thứ là đây đây là son son thứ là đây nốt dưới đấy các bạn sẽ là bend kéo xuống. Rồi chúng ta thường bend là đẩy lên, chúng ta là mình bend kéo xuống là đây đây là son son thứ son fa la, mình dùng vuốt dây nha, son fa la thì mình kéo nó son, nó son ngăn thứ ba, ngăn số 5 lên nó la ngăn 7. Son fa la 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 đây mi son. Cũng kéo từ nó son cao là nó son cao lên nó la nè. Lại nha. Son fa la la đây mi son. La đó, la từ nó son đó, son kéo nó la đó. La son fa đời. Nha. Son fa la la đôi mi la son fa rời rời rải xuống son son đánh nhanh lên son hai nốt son fa mi rời son fa mi rời làm lại nha. Chống là để vô bài hát luôn. Son fa mi rời tắt bùm tắt bùm bùm tắt
tiếng bùm bùm hát. Chỉ trời là ngày nhịp thứ ba, trời đổ mưa à, rồi. Đó là xong ở phần dạo đầu, đi lại nha. Xong mình chơi rồi, chơi vô bài nè. Trời đổ mưa là đôi thứ âm chủ. Các bạn hãy bấm ở đây cũng được. Trời đổ mưa là thay, ngồi đây cũng được. Mưa là đôi thứ, đổ mưa cho phố vắng mênh mông là ba chữ. Khơi lòng bao nỗi nhớ là đôi thứ. À, bây giờ ta học âm. Trời đổ mưa cho phố vắng mênh mông là chuyển qua pha đi bass. Mình đã chỉ cái khoảng này rồi. Trời đổ mưa cho phố vắng mênh mông, nơi lòng bao nỗi nhớ. Rồi sau cái nhớ này chúng ta sẽ lót một câu. Đại nhiên. Trời đổ mưa đời thứ cho phố vắng mênh mông, nơi lòng bao nỗi nhớ. Mênh mông pha chữ mong khơi lòng bao nỗi nhớ. Không chát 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 bùm là chát pha, chát pha chát sòn pha la bát la, như bấm các bạn bấm đôi thứ. Như đổ mưa cho phố vắng mênh mông, nơi lòng bao nỗi nhớ. Đã nhớ là chúng ta lóc một câu nhớ. Các bạn có thể đánh lại câu hồi nãy, phiêu lại câu nãy. La la pha son pha son pha la, nỗi nhớ nhớ đại xuống là nhịp hai, nhớ đại son pha son pha la. Họ đã các bạn đánh câu này. Trời đổ mưa cho phố vắng mênh mông, đại vẫn mong khơi lòng bao nỗi nhớ. Là đời mi qua son la, là cách thứ nhất chúng ta dùng bình thường, hết một đoạn chúng ta dùng cách điểm bình thường này, bô đô hoặc là đùm ba, các bạn đánh cách nào được hết nói sơ lược lại nha. Bô đô nè, tum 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 chát tum chát tum chát tum, đó là bô đô. Hoặc các bạn đánh cách khác, giải từng dây. Sẽ rất là dễ thôi. Rồi cách thứ hai, chúng ta không đánh cách bình thường ở này, các bạn đã đánh cách chạy chạy bass, chạy trong khi người ta đang hát, chạy nốt đó ha. Ví dụ, trời đổ mưa cho phố vắng mênh mông, mưa cho phố vắng mênh mông, nơi lòng bao nỗi nhớ. Là cách thứ hai, làm lại nha. Trời đổ mưa cho phố mưa là thứ mưa cho phố vắng mênh mông. Đây là chạy câu này, người ta đang hát mình cũng chạy nha, rồi pha trưởng mênh mông pha trưởng thì chúng ta chạy nè, cái nốt này. Trời mi pha son la mông, trời đổ mưa cho phố vắng mênh mông, là trời mi pha son la, các bạn ghi nốt nha, lấy giấy ra ghi nốt từng nốt này. Rê mi pha son la đô đê đô la son la, rê mi pha son la đô đê đô la son la. Chúng ta khoan nhịp luôn. Đổ mưa đại là nhịp thứ hai, mưa hai cho phố mưa cho phố vắng mênh mông, thì là mưa hai cho phố, là rê mi pha là nhịp thứ ba. Rê mi pha son la đô, rê mi pha son la đô đê
à. Dưới là nhịp thứ tư à. Bum ha à. Ba bốn nhịp thứ tư là dưới ha à. Đô la son la là quay lại phát thứ nhất, nhịp thứ nhất, phát thứ nhất của cái mông chữ mông là khoa trưởng à. Chúng ta sẽ coi lại nha. Trời đổ cho phố vẫn mênh mông đấy, khi qua vẫn mông thôi ha à, đồng phẩm như khoa trưởng liền. Trời đổ mưa cho phố vẫn mênh mông, gây lòng bao nỗi nhớ. Xuống đây thử lại rồi mình chạy câu hồi nãy ha. Con phà son phà la họ là nó nhớ cách thứ hai rồi, đánh cách này là đời mi phà son la lá vô đây các bạn vô chơi ngăn năm luôn à, đó là hai cách các bạn cách nào cũng được hết nha. Muốn chạy nốt thì chạy nốt, muốn không chạy nốt thì đánh bình thường. Lòng bao nỗi nhớ lá là một lá đã xuống là bảy này hai bắt đầu trời làm mưa để chúng ta qua son thứ nha. Trời làm mưa thì tới đây là cái lòng bao nỗi nhớ là người đi qua son la hai la hai đó, mình chạy câu bát này qua son thứ sẽ hay hơn à. Trời làm mưa là qua son thứ, đây là lòng bao nỗi nhớ là người đi qua son la hai à, khi đánh cái chát này lá là một rồi, chát lên là qua chuyển qua tay đây, ở bên đây là chúng ta sẽ đánh bát là rơi mi pha la son. Trời làm mưa ngay son này là chính là vô mưa, giống như son thứ đây luôn là làm vậy nha. Là 4 là rơi là 3 là rơi mi pha là nhịp thứ 4 lá và son là nhịp thứ 1 lại phát thứ 1 lại. Trời làm mưa ha, làm lại nha. Trời đổ tên nỗi nhớ là rơi mi pha, trời làm mưa cho ước áo em thơ qua pha trưởng, mưa cho ước áo em thơ vút về pha trưởng ha. Ba chữ này không đánh bát, chúng ta dùng hợp âm mở, hợp âm tắt nè. Em thơ mưa rơi là chúng ta qua la bảy liền. Thơ mưa rơi là hợp âm này, một ô nhịp này có hai hợp âm sử dụng cho pha chuyển qua la bảy. Thơ mưa rơi từ bao giờ à, mi mi đồ mi rơi hiểu là mi mi a mi rơi cũng được hết, cách nào được hết rồi. Trời làm thơ cho mưa cho ước áo em thơ, mưa rơi từ bao giờ. Đầu lót câu này à, không câu này cách nào lót không được hết, mưa từ bao giờ. Các bạn có thể đi lại câu hồi nãy ha. Mưa rơi từ bao giờ, nha. Tiếp theo tình yêu đó là khoa đâu trưởng, tình yêu đó à, mưa rơi từ bao giờ, tình yêu đó đô trưởng này, các bạn có thể bấm đô trưởng này không được đây đó. Hoa trưởng, sương gió hoa trưởng. Những đêm mưa tỉnh nhỏ chúng ta về đời đời thứ. Rồi nhớ tôi học trò qua sân thứ ha, làm cái đoạn đó nha. Mưa rơi từ bao giờ, tình yêu đó với qua bao sương gió. Những đêm mưa tỉnh nhỏ
tâm tình thường hay ngỡ. Đấy là một đánh bình thường. Còn khúc này chúng ta sẽ qua son thứ nè. Qua son thứ là mưa tính nhỏ gợi nhớ tôi học trò, và son thứ thì chúng ta chạy một câu này. Tình yêu đó đêm bao sương gió, đêm mưa tính nhỏ gợi nhớ tôi học trò đó. Chạy câu đây nha. Gợi nhớ tôi học trò. Đây, cái bass chạy nè. Các bạn nghe cái nốt nó. La si dáng, la si do đời mi son la son pha đời. La si do đời mi son la son pha son. La si do đời mi son la son pha son. Trò ngay chữ trò là son luôn. Bây giờ nhịp chúng ta sẽ vô nhịp nha. La si do nhỏ nhỏ rồi thứ nhỏ. Tình yêu đó là đô trưởng, quên pha vào sương gió là pha trưởng. Gợi nhớ tôi học trò là xuống đô thứ. Gợi nhớ tôi học trò. Tình yêu đó đô trưởng nè, quên pha vào sương gió nè. Những đêm mưa tình nhỏ là rơi thứ. Thì chúng ta gợi nhớ tôi học trò ở trên thứ. Những đêm mưa tình nhỏ. Nhỏ hai. Nhỏ là một. Một. Nhỏ xuống là hai. Chạy câu đây. La si do là ba. La si do đê mi son la là bốn. Son pha son là ngay chỗ nhịp phát thứ nhất, chỗ ngay dưới học trò. Nhỏ những tiếng mưa tình nhỏ gợi nhớ tôi học trò. Nhỏ hai gợi nhớ tôi học trò. La si do đê mi son la son pha son. La si do là ba. Đê mi son la là bốn. Son pha là dở lên và đạp xuống là son, là một chữ nhất ngay chữ trò. Tình yêu đó là đô trưởng. Yêu đó, tình yêu đó là đô trưởng, với phát vào sương gió là pha trưởng. Gợi những đêm mưa thích nhỏ đời thứ. Gợi nhớ túi hồng cho đó là nhớ. Gợi nhớ túi hồng cho chúng ta chạy cơ bát ha. Còn nếu không chạy cơ bát thì đánh bình thường ha. Tâm tình thường hay ngó giờ pha trưởng. Trường tên với Trung phố là bảy. Những lúc trời chiều đổ mưa. Rồi đưa thứ lại. Rồi các bạn cứ tập theo cái này, hoặc không tập theo thứ này thì ta tắm bình thường là chọc cho. Tâm tình thường hay ngó bát trên. Trường tên với Trung phố là bảy. Trời chiều đổ mưa. Là câu này câu lót, một câu lót nó chạy qua điệp khúc nha. Đổ mưa. Đây chạy vô đây thôi là mưa. Câu nào cũng được hết. Nói chung là nhiều câu ha. Trời đổ mưa. Đây, hồi lại câu đây đây. Chạy câu đây thì chúng ta sẽ chạy vô đây. Chúng ta ngồi chung, tiếng ngồi chung khố. Tiếng ngồi chung khố. Chung khố là bảy đây. Phố những lúc trời chiều đổ mưa. Đây là đề thứ. Học âm trong đây đề thứ đây các bạn. Chạy vô đây ha. Nếu chạy câu đây thì chúng ta phải dùng học âm ngang năm. Đề thứ đây là bảy, đề thứ đây để chạy câu này ha. Còn không tay ở ngồi đây thì ta chạy câu đây. Đổ mưa. Cách nào cũng được nha. Rồi mi pha son la đô đê. Chỗ đây cũng được, cũng vậy. Rồi mi pha son la đô đê. Cao hơn. Rồi tiếp tục qua điệp khúc nè. Thì cái điệp khúc mình cũng chỉ rồi. Điệp khúc là chúng ta đánh như thế này. Thế mà chung khô nhưng lúc trời chiều đổ mưa. Mưa đổ trưởng là mưa là đô. Mưa rơi qua khố mùa pha. Trên lòng bao nhớ thương. Chuyện tình yêu quán vui. Ngày xưa đường
là cách đánh điệp khúc bình thường, là không có đi bass gì hết. À, muốn cách đây không được. À, là cách thứ nhất là làm lại những hợp âm nha, hợp âm ngay điệp khúc nè. Trời đổ mưa là lót câu. Đồ. Mưa rơi qua cuối mùa mà hoa hoa, lòng bao nhớ thương là thứ, chuyện tình yêu vắng vương là son thứ. À, rồi đi cái bát để ấn cách bình thường. Cũng giờ muốn đi cách điệp khúc này đúng dùng bát thì chúng ta sẽ đi dùng bát hồi nãy. À, cách thứ hai, các bạn cách thứ nhất này bạn nghe coi lại nha. Dùng hết chỉ đánh điệp khúc thường sử dụng nhất. À, mưa rơi qua phố buồn, chặn lòng bao nhớ thương, tình yêu vắng vương ngày xưa, đường ơi chơi cùng đón nhau vơi ấm đôi. Son la bảy. Đó, cùng nhau cách thứ hai nè, muốn dùng bass cách thứ hai. Đó, khi mà chúng ta đánh một câu lơ lơ phiêu hồi nãy là để chuyển qua điệp khúc. À, để chúng ta sẽ là tới đây đúng không? Hoặc là đánh câu trên. Nó rơi là nó rơi đây, không rơi nó đây, đều làm một hết. Một nè, một, hai, khi làm. Rơi là ba, rơi mi, rơi đô đây chính là mưa. À, thì mình chạy câu bắt ngay qua chữ mưa, bắt cầu qua chữ mưa. Một nè, một là rơi nè, chát là hai nè, đô rơi là ba, rơi mi, rơi là ba, dở lên là mi. À, và đập xuống là rơi đô. Rơi mi đạp xuống chúng ta không đánh nha. Ba rưỡi đạp xuống và đã rơi đô đô thăng và đô bình thường. Một à, rơi hai, rơi mi, rơi đô. À, đạp xuống ngay phát thứ bốn chúng ta không đánh. À, rơi mi đạp rơi đô. À, rơi đô thăng và đô đó. Nhớ là đạp xuống là chúng ta không đánh, dở là đánh liền, đạp xuống không đánh mà mình đánh thật nhanh liền nha. Đời mi nghỉ, đời mi nghỉ đời đô. Đấy. Làm lại nha. Hai. Mưa rơi là mưa là đô nè. Mưa rơi qua phố buồn. Đô là đô đấy mà. Chạy thế này. Đô la đô đế pha đó. Làm lại nha. Mưa rơi qua phố buồn, tràn lòng bao nhớ thương. À, buồn tràn lòng bao nhớ thương. À, thương là rơi thứ nhưng mà mình dùng cái bát là này. Buồn là pha. Pha son la đô pha, pha son la đô la, pha son la đô la, buông pha son la đô la. Đấy, làm lại khúc này nha các bạn. Lòng bao nhớ thương. Rồi,
qua thương đồng ơi, chuyện tình yêu quán quân qua sân thứ nè. Chuyện tình đời mà chuyện tình yêu quán quân đời mà son lá son đời mà son lá son chuyện tình yêu quán quân ngày xưa vương là sơn thứ ngày xưa là vuốt bát lên nó suy dáng trưởng lên đây vậy nó hay còn vương ngày xưa đó hai cái nốt của mình là son si liền vương ngày đôi trưởng ngày xưa đúng ơi trời cứ vuốt từ nó si dấn từ hợp âm si dấn trưởng lên đôi trưởng luôn đúng ơi trời cùng đưa đón nhau vơi anh đôi nhân tình vơi anh đôi nhân tình chê hồi nãy là mình dàn là sự hợp âm nè đôi nhân tình tôi nhân tình thế để dằn được bằng bát một nốt bát thôi tôi nhân tình thế son pha son la rồi xong cái điệp khúc các bạn có thể đánh bình thường nơi nhân tình thế la son pha một mình đánh bát thì rồi la son pha mi rơi là một là nghe vô một âm đôi nhân tình thế một người sẽ ngang cuộc đời đó một là phải đôi thứ sẽ ngang cuộc đời đôi thứ một người lên tay gối lần qua sân thử thân thử nha chúng ta đánh bình thường thôi một người sáng ngang cuộc đời một người ôm tay gối chia ly có gì vui hoa trưởng nè trời mưa là bảy nghe giá u con tim theo em vơi giờ em biết coi con tim dùng tim dù anh vào kỷ niệm là bảy tim tao thức tròn cả một đêm cái đoạn này thì đánh bình thường nha, không có gì hết. Khi dàn xong rồi. Hai lá son pha mi mộng người sáng ngang cuộc đời một người đêm tay gối chi ly có gì vui trời mưa đã là bảy nghe ra muôn con tim pha trường là bảy tháng tròn cả một đêm đưa thư rồi câu này là hết đoạn dứt thì mình lót câu câu nào cũng được hết ha ở đây thì cũng nên lót câu chữ ngồi đây phiêu nè miễn sao nó nghe được thì đủ nhịp được rồi. Rồi chúng ta sẽ qua phần đoạn cuối cùng. Hoặc là các bạn không phiêu con câu lót hay không đây trong cái một đêm. Rồi, son. Rồi.
cả một đêm. Son son son. Rồi, chúng ta sẽ dùng hợp âm, hợp âm chúng ta sẽ dằn. Đó, son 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 rời thứ thôi, không có gì hết. Đâu vào đoạn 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 tiếp theo nha. Rồi đoạn cuối cùng nha. Tính chờ em. Các bạn có thể đánh ngồi đây. Các bạn có thể đánh trong đây. Để thứ đây. Thì mình bấm tắt ở đây nè. Cho nó hay hoặc là bấm tắt ở đây. Chờ em, đợi em đêm vắng với cô đơn. Chờ em đêm vắng với cô đơn. Mình chạy nốt ha. Hay là mình thường chờ em đêm vắng với cô đơn. Ngõ hồn mưa ngập lối. Ông đánh bình thường thì chạy vô đây. Chờ em đêm vắng với cô đơn. Là cái nốt chạy như sao? Em chờ em là một, em đại xuống là hai, bắt đầu đờ mi pha son, đờ mi pha là ba, đờ mi pha là ba, son la pha son la si đô là bốn, à bốn xong rồi dở lên si la là ngày đêm vắng cô đơn, ngày chưa đơn. Chờ em đêm vắng với cô đơn à. Một hai ba một ngay chưa được chữ vừa đây vô hợp âm của đưa thử lại. Chờ em tìm vắng với cô đơn ngõ hồn mưa ngập lối. À, tới đây thì mình sẽ dùng một con nơi fulfill ha, giống như ở trên đây thì mình chạy ở đây ngập lối là đời mi pha son la. À, là đời mi pha son la. Đây cũng đời thứ chạy rồi. Rồi tình hợp tan thì chúng ta qua sơn thứ. Chúng ta hợp lối lọt. Tình hợp tan. Chát la chát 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 xong là là đời chi là đời mi là đời si la son thăng và son ngày chữ tàn. Tình hợp tan đó là đời si lãng tan đó nha. Tình hợp tan là đời si la là bùm chát là đời si la son là đời si la son. Chạy câu này xong rồi. Rải rải chắc là đời si la son à, làm lại nha. Tình hợp tan đó, tình hợp tan là cái bát đó là đời si la si dễ. Là đời si la son tình bùm chắc bùm bùm rải tình hợp tan la si la la son la si la la son bùm rải la si la đời si la son bùm rải la đời si la tan à son và tình hợp tan qua sinh thứ nhưng vẫn nhớ nhau luôn hoa trưởng à đi bắt trời nhưng vẫn nhớ nhau luôn biết em giờ có buồn đó là luôn biết em giờ có buồn được thử lại đây lót câu này ha biết tình hợp tan là tan nhưng vẫn nhớ nhau hoa trưởng biết em là bảy nha em giờ có buồn lá son pha mi đồ đời hoặc là lá son son lá son pha mi pha đời cũng được ha biết em giờ có buồn tiếp theo à, từ
trưởng. Và từ đó những đêm trời mưa gió hoa trưởng, tiếng thấy cho người tính nhờ để thứ à tính nhờ. Và từ đó đôi trưởng em ở thứ đó đêm trời mưa gió thấu trang người tính nhờ để thứ nuôi nắng cả một đời. Các bạn lúc này các bạn có thể bỏ qua các bắt cầu D7 đây, qua sân thứ đây, đó, muốn đánh cách này cũng được. Và từ đó những đêm trời mưa gió đấu trang người tên nhờ nuôi nắng cả một đời nhờ nuôi nắng cả một đời đó. Là từ đôi thứ chúng ta sẽ bỏ nhỏ qua D7 nhờ nuôi nắng cả một đời đã. Mỗi tình thời xưa ấy, còn các bạn không bỏ nhỏ các bạn cũng chạy bát nuôi nắng cả một đời, muốn đánh lại câu bát cũ cũng được. Nuôi nắng cả một đời hay là chúng ta bỏ nhỏ đi rơi bảy à, cách nào cũng được nha. Cả một đời mỗi tình thời xưa ấy pha trưởng. Giờ đây đường hay lối là bảy, người buồn nào hơn. Lót cầu là sòn là đồ rơi, họ là chạy đơn. À, hai công các bạn làm được ha. Hết rồi, ta gian tấu lại ha. Rồi chúng ta sẽ gian tấu nè. La do mi là chúng ta vuốt lên, vuốt nó là lên, la vuốt lên nó rơi. Đó, la do mi. Đây đôi trưởng chúng đây ha. Đôi trưởng các bạn từ đôi trưởng các bạn tính lên nè. Là đôi trưởng đây. La do mi, mi mi do mi fa. Nào. Bấm vô. Đôi thứ bên đây đôi thứ học rồi nãy chỉ rồi, giờ bấm vô nó pha nữa ha. Lại nha, là đôi mi đôi trưởng, mi mi đôi mi pha, pha mi đôi mi là đôi đôi là son son thứ, son thứ bấm tắt ba ngón. Son pha lá từ nó son vuốt lên. Là đời đồ thăng, là đời đồ đời mi mi pha, là sòn là đời. Đó là câu gian tấu để chúng ta hát lại. Rồi, lần thứ hai nha, làm lại nha. Khúc mưa bắt nối qua như thế nào các bạn coi đây. Rải son lá son pha đời. Đây các bạn dùng câu này à. Rải son lá son pha đời, rải đờ mi pha son la đờ mi pha son rơi đô thăng đô. Hai
con qua đời là câu phiêu. Xong rồi bắt cầu vô. Son la son qua đời. Rơi đại, do mi pha son rơi đô đô. Cũng dùng câu phiêu thứ hai. Rồi đã xuống. À, đã xuống đúng không? Giải. Cũng đánh như cũ. Son la son pha đời. Đời là một đời. Nhịp thứ hai cũng đâu có đánh nha. Đời. Đời mi pha, đời mi pha, đời mi pha, son la đô, đời đô. Ngay đây là dốt, ngay chữ mưa. Đời mi pha, son la đô. Đời, đời, son la, son pha. Đời là một, hai, là đọc xuống đánh. Một, đời mi pha, đời mi pha. Đời mi pha, đời mi là nhịp thứ hai, nhịp thứ ba. Đời mi pha, đời mi là ba. Mi pha, son la, là nhịp. Mi pha, son la, đô là nhịp thứ tư. Rồi dưới, giờ dở lên và đọc xuống là đô là ngay. Khách số 1 lại ha. Đấy. Son la son pha đời. Đời. Đời mi pha son la đô đới mơ. Đô. Đời qua khổ buồn. Qua pha chuẩn đây. Đời qua khổ buồn. Tranh lòng ba thứ đây. Chuyện tình thương, chuyện tình yêu quấn hương là thương. Đời đời son thương, đời đời là si la son thương. Đời đời là si la son thương, chuyện tình yêu quấn hương là si la son thương. Chuyện tình yêu quấn hương ngày xưa từ nó son thứ mà như cái là hồi nãy chúng ta học rồi. Ngày xưa trời mưa ơi trời cùng đưa đón nhau quay anh đôi nhân tình che đôi nhân tình che và đôi nhân tình che tùy các bạn nha. Rồi y chang nó sẽ quay lại y như cũ. Cái đoạn cuối anh ra vô để kết nha. Tình một người sang vút bát giờ các bạn. Một người sang ngang một đời, một người đến tay gối, chỉ ly có gì vui. Trời mưa ngày xa buông không tin dù anh bao kỷ niệm tao từng tròn cả một đêm. Rồi chờ em đã cũng như cũ ha. Vắng cô đơn chờ em tìm vắng với cô đơn ngõ hồn dâm ngập lối. Muốn chạy câu khác thì chúng ta thì bát này à, hoặc là không chạy không nếu mà ngập lối lối à, chạy con là đời mi pha son la tình hợp tan đó chạy con lối hôm như ngập lối. Chúng ta đánh là đời mi pha son la. Đời mi pha son la đô đới. Đời mi pha son la đô đới. La son. Lối ngọt. Rải, rải, rải. Tình hợp tan. Đời mi pha là ba. Đời mi
chìa khóa là ba này, son la đô dưới là bốn, à sau đó đô la son dưới đô dưới đô la son là như cái tang ha. Đô mi fa chính là đô dưới la son, đô mi fa chính là đô dưới la son, đô mi fa là ba, son là đô dưới là bốn, la dở lên và son vào chữ một lại. Tình hợp tan nhưng vẫn nhớ nhau luôn, biết thêm giờ có buồn đấy như cũ ha. Cho nó hay, có nhiều cách. Cái bài này mình chỉ hướng dẫn các bạn có nhiều cách lắm, nâng cao cũng có, cơ bản cũng có. Các bạn mới tập tành thì chưa học được đâu. Các bạn học nâng cao khá khá thì học cái bài này cho nhiều lần thì các bạn biết cách chạy nó chạy bass và adlib như thế nào ha. Rồi mình sẽ tạm dừng tại đây, giờ hẹn gặp các bạn một video tiếp theo nữa. Các bạn sẽ chia sẻ cho mọi người cùng biết và cùng tập với nhau cho tiến bộ nha. Rồi cảm ơn các bạn. Chào tạm biệt. Hẹn gặp các bạn một video khác nha.